Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau trận đại náo, Hứa Thanh cùng đội trưởng đã bị Hải Thi tộc phát lệnh truy nã gắt gao trên khắp toàn cấm hải. Lúc này, đội trưởng phải chật vật kéo theo nửa thân thể tàn phế, gian nan tìm đường đào thoát khỏi tuyệt cảnh. Thế nhưng, khi đang lẩn trốn trong lãnh địa của Hải Thi tộc, đội trưởng vẫn nghĩ mãi mà không thông. Rõ ràng, bản thân chỉ mới gặm một miếng ngón chân của thần tượng thi tổ, cớ sao cái mũi to đến vài chục trượng kia lại đột ngột nổ tung cho được. Dẫu vậy, sự tình đã tới nước này, Trần Nhị Nghiêu liền dứt khoát vơ hết công lao về mình. Thanh niên này thậm chí còn vô cùng đắc ý, tự cảm thấy năm xưa đến cả sư tôn thất gia cũng chưa từng chơi lớn đến mức này. Khổ nỗi, ngờ chẳng quá 3 giây, bốn phía quanh đội trưởng, uy áp kim đan bỗng dồn dập bộc phát. Đằng xa lại có cả cường giả Nguyên Anh đang ầm ầm lao tới. Đội trưởng thân mang trọng thương, lập tức biết điều, chỉ đành nằm dạp xuống đất, nhích từng chút một ra ngoài. Chỉ sợ cử động mạnh một tí thôi là cả thân người sẽ đứt làm đôi ngay tại chỗ. 3 ngày sau, điều mà Hải Thi tộc không cam lòng chứng kiến nhất rốt cuộc cũng đã xảy ra. Chiếc mũi của thần tượng đệ thất thi tổ thực sự không thể phục hồi. Đối với Hải Thi tộc, đây không chỉ là thánh vật tối thượng mà còn liên quan mật thiết đến truyền thừa của toàn tộc. Giờ đây, thi tổ đường đường lại phải mang một gương mặt mất mũi cho toàn tộc chiêm bái. Đây đã chẳng còn là tổn thất đơn thuần nữa mà chính là khắc thẳng hai chữ sỉ nhục lên mặt tổ tông. Chính vì vậy, Hải Thi tộc Vương Thịnh nộ ngút trời, lập tức hạ lệnh cho toàn tộc điên cuồng lục bắt hung thủ bằng mọi giá. Ở một diễn biến khác, Hứa Thanh đã sớm mượn nhiều vô tự truyền tống phù để trốn thoát. Thế nhưng, lời nguyền quỷ dị do tên Kim Đan lưu lại trước khi đi vẫn không ngừng ăn mòn cơ thể hắn, khiến cho thương thế mãi chẳng thể khép miệng. Không còn cách nào khác, Hứa Thanh dứt khoát ẩn mình vào bên trong Thương Long, vừa cấp tốc lên đường, vừa tịnh tâm trị thương. Hắn vận dụng uy lực mệnh đăng trấn áp, dùng kim ô luyện hóa, sau đó lại để cái bóng nuốt chửng, kết hợp cả ba loại sức mạnh dòng dã suốt nửa tháng trời. Hắn mới hoàn toàn xóa sạch được đạo khắc tuyến quỷ quyệt kia. Ngay sau đó, Hứa Thanh trực tiếp phun ra một ngụm tinh huyết màu đen, chẳng những không hề chê bẩn, hắn còn cẩn thận lấy bình ngọc thu gom lại, bởi vì hắn phát hiện sâu bên trong dị huyết kia lại ẩn chứa vô số con trùng nhỏ li ti mà mắt thường khó lòng thấy được. Thú độc vật này nếu đem ra nghiên cứu kỹ lưỡng, khéo sau này còn có thể dùng làm thủ đoạn để ám toán kẻ địch. Cùng lúc đó, bảng tất sát thời chiến của Hải Thi tộc cũng đã được cập nhật. Đứng ở vị trí thứ nhất là Trần Nhị Nghiêu, mức treo thưởng lên tới 1 ức linh thạch, kèm theo vị trí vương chi tự liệt trong đại đạo truyền thừa của Hải Thi tộc, cùng quyền năng tùy ý chọn 10 món kỳ chân dị bảo trong bảo khố. Đứng ở vị trí thứ hai là Hứa Thanh, nhận mức thưởng 7.000 vạn linh thạch, vị trí vương chi tự liệt và cũng được tự chọn 10 món bảo vật. Đáng nói là vị trí số 1 vốn thuộc về lão tổ thất huyết đồng là huyết luyện tử, nay lại bị hai kẻ hậu bối này ép tụt xuống tận hạng 3. Thất gia năm xưa từng đại náo tộc Hải Thi cũng bị hai gã đệ tử của mình hất tay trên mà tụt xuống hạng 4. Tin tức vừa truyền ra, toàn bộ cấm hải lập tức chấn động sục sôi, vô số tu sĩ cùng các dị tộc bắt đầu ráo riết truy tìm tung tích hai người. Thậm chí, ngay trong nội bộ thất huyết đồng cũng có không ít kẻ đỏ mắt vì món tiền thưởng quá đỗi hậu hĩnh. Về phần Hứa Thanh, mãi đến khi sắp về tới tông môn, ngọc bài thân phận khôi phục lại thần niệm liên lạc, hắn mới nhận thấy cục diện có gì đó không ổn. Hắn nhìn thấy trên anh hào bảng của thất huyết đồng, đứng đầu là đội trưởng, còn đứng thứ hai chính là mình. Thế nhưng, hắn lập tức dâng lên lòng cảnh giác cao độ, bởi vì ngay cả bản thân hắn khi nhìn thấy mức giá 1 ức linh thạch trao thưởng cho cái đầu của đội trưởng cũng từng có khoảnh khắc rung động tâm can. Suốt quãng đường sau đó, Hứa Thanh cẩn thận dịch dung, triệt để thu liễm hơi thở, rồi mới thuận lợi trở về thất huyết đồng. Vừa đặt chân về tới tông môn, việc đầu tiên hắn làm chính là đi tìm Trương Tam. Lúc này, Trương Tam sư huynh vẫn đang không ngừng hò reo, tán thưởng hai người lần này thực sự đã vang danh thiên hạ. Còn Hứa Thanh chỉ thản nhiên đáp lại rằng tất cả đều là do đội trưởng làm cả đấy. Sau đó, hắn liền giải thích với Trương Tam rằng trong mũi thần tượng một khi đã rời khỏi tổ địa Hải Thi tộc thì sẽ mất hết linh tính, chẳng khác nào một tảng đá tầm thường. Thế nhưng, đầu óc kinh thương nhạy bén của Trương Tam lập tức nảy số, đã là thứ mà toàn bộ Hải Thi tộc khao khát đoạt lại nhất, vậy tại sao không dựng luôn một viện bảo tàng, đặt cái mũi vào đó để công khai mở triển lãm? Đến lúc đó, cả tông môn chắc chắn sẽ đứng ra bảo hộ nơi này, vô số tu sĩ sẽ lũ lượt kéo đến chiêm ngưỡng, giá đất đai của các phường thị xung quanh ắt hẳn sẽ tăng vọt. Hứa Thanh càng nghe càng cảm thấy có lý, thế là lập tức gật đầu đồng ý. Ngoài ra, Hứa Thanh còn muốn nhờ Trương Tam sư huynh tu bổ lại pháp thuyền giúp mình. Thế nhưng, Trương Tam thực sự không ngờ Hứa Thanh lại báo đời chẳng kém gì đội trưởng, khiến chiếc pháp thuyền lại bị đánh cho nát vụn hoàn toàn. Cuối cùng, Trương Tam đành quyết định chế tạo cho Hứa Thanh một chiếc pháp thuyền hoàn toàn mới, đồng thời tiện tay đóng thêm cho đội trưởng một cỗ quan tài. Nhưng sau khi nghĩ đi nghĩ lại, cảm thấy cần phải công bằng một chút, hắn quyết định đóng luôn hai cỗ quan tài, bởi vì cứ chiếu theo cái thói thích tìm đường xuống hoàng tuyền của hai huynh đệ nhà này thì sớm muộn gì cũng sẽ dùng tới. Sau khi xong việc, Hứa Thanh cũng lập tức trở về bộ hung ti. Thời gian này, hắn định bụng sẽ ở yên trong tông môn để tạm thời tránh đầu sóng ngọn gió. Đồng thời, tự nhắc nhở bản thân, ngay cả đồng môn cũng không thể khinh suất tin tưởng, bởi lẽ số kẻ nung nấu dạ tâm muốn lấy mạng hắn trong tông môn cũng chẳng hề ít ỏi gì. Cùng lúc đó, trên tiền tuyến chiến trường Hải Thi, thất huyết đồng với khí thế như chảy tre đã liên tiếp đánh chiếm được hai tòa phó đảo của Hải Thi tộc. Nhờ vậy mà sức nóng từ vụ việc của đội trưởng cùng Hứa Thanh mới tạm thời lắng xuống đôi chút. Thế nhưng rất nhanh sau đó, một lệnh truy nã bổ sung lại xuất hiện, khiến danh tiếng của Hứa Thanh một lần nữa bùng nổ dữ dội, trực tiếp vượt mặt cả đội trưởng.
Nguyên do là vì đạo tử Miếu Trần của Hải Thi tộc đã đích thân phát lệnh truy nã. Hễ ai có thể chạm sát được Hứa Thanh, đạo tử cam kết sẽ giúp sức hoàn thành cho kẻ đó 10 tâm nguyện, thậm chí còn ngông cuồng buông lời khiêu chiến, muốn đon đả độc đấu một trận sinh tử với Hứa Thanh. Đối với những trò khiêu khích trẻ con này, Hứa Thanh chẳng thèm bận tâm, hắn thong dong đến tham quan viện bảo tàng vừa mới khánh thành, bên trong chỉ trưng bày duy nhất một chiếc mũi đá. Đã vậy, lão tổ huyết luyện tử còn hứng chí đích thân chấp bút đề tặng 4 chữ Tị đầu sinh hỏa treo trang trọng ngay chính giữa sảnh đường. Nửa tháng sau, nhân vật hoang đường nhất rốt cuộc cũng đã mò về, đội trưởng Trần Nhị Nghiêu lén lút hiện thân, nhưng kỳ lạ là hắn cũng nhất quyết không chịu giải trừ thuật ẩn thân. Trương Tam thấy vậy, còn ngỡ là hắn đang cố tình giả vờ làm cao nhân lánh đời. Nào ngờ đâu, lúc này khắp người đội trưởng chỉ còn trơ lại đúng một tay cùng một chân, thắt lưng thì suýt chút nữa gãy lìa, còn khuôn mặt thì sưng húp đến mức ngay cả mẹ ruột nhìn vào cũng chưa chắc đã nhận ra. Thế nhưng, để giữ gìn chút tôn nghiêm cuối cùng của một ty trưởng, đội trưởng vẫn tỏ vẻ ung dung, nhẹ tựa lông hồng mà mạnh miệng khoác lác rằng mấy chục tên kim đan còn con đó mà thôi, có gì nguy hiểm đâu chứ. Ta còn thuận đường ghé qua dạo chơi Hoàng cung Hải Thi tộc một vòng, nếu không phải vì vội trở về, ta thậm chí còn định mò sang tận sau huyệt của lão tổ bọn chúng làm một chuyến nữa cơ. Trương Tam đứng bên cạnh nghe mà trợn tròn mắt, ngơ ngác đến ngẩn cả người. Trong khi đó, Hứa Thanh lại chỉ lặng lặng cúi đầu nén cười, bởi vì người ngoài nhìn không thấu được đội trưởng, nhưng quỷ ảnh dưới chân hắn thì lại soi tỏ một một. Trên nền đất lúc này chỉ có một bóng người tàn phế cụp một tay một chân, hoặc toàn thân đang run rẩy lập cập mà gặm từng miếng táo dở. Thêm một lần nữa ngồi xe lăn, liệu rằng Trần Nhị Nghiêu có tiếp tục rủ Hứa Thanh đi phó bản hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.